Mình nhận thấy được một điều là có những cái chỉ báo nó đem lại cho chúng ta một cái thông tin nhất định, ví dụ nó chỉ xác định xu hướng. Có những cái chỉ báo chỉ giúp chúng ta xác định được cái động lượng của thị trường. Và đối với những người mới thì có vẻ những cái chỉ báo nó đang khá là ít cái thông tin. Vậy thì cái mục đích của mình làm cái video này là gì? Mình muốn chia sẻ cho mọi người những cái chỉ báo mà mình cảm thấy là đối với những người mới, mọi người có thể bắt đầu được từ những cái chỉ báo đó. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Forex, mình là Minh. Mình muốn kể cho các bạn nghe một câu chuyện của bản thân. Đó là ngày xưa khi mình mới bước chân vào thị trường này thì mình nghĩ một điều đấy là gì? Càng có nhiều chỉ báo càng tốt, càng có nhiều những cái công cụ ở trên biểu đồ càng tốt. Ví dụ như là những cái nó báo hiệu nến tăng, nến giảm, rồi báo hiệu điểm mua, điểm bán. Bởi vì lúc đó mình chỉ nghĩ đơn giản một điều rằng đấy là gì? Ở trên biểu đồ nó càng nhiều thông tin, chúng ta càng có nhiều cơ hội chúng ta vào lệnh. Và khi chúng ta càng có nhiều cơ hội để chúng ta vào lệnh thì khả năng chiến thắng chúng ta sẽ càng nhiều hơn so với nhiều khác, rất là nhiều. Vậy thì đấy là cái suy nghĩ của một trader mới vào nghề, thì cứ men theo cái suy nghĩ đó thì mình cứ liên tục đi tìm những cái chỉ báo khác nhau để làm cho hệ thống giao dịch của mình nghe nó có vẻ phức tạp hơn và trông nó có vẻ chuyên nghiệp hơn. Nhưng đến thực tế khi mà chúng ta giao dịch thì chúng ta sẽ thấy được kết quả là gì? Đấy là mỗi cái chỉ báo nó sẽ chỉ ra cho chúng ta một cái điểm mua, điểm bán nó khác nhau. Và thậm chí có một chỉ báo nó chỉ sell thì cái kia nó chỉ buy, và ngược lại, một cái thằng chỉ buy thì chúng ta lại thấy một cái chỉ báo khác nó chỉ sell. Vậy nên mình cảm thấy thực sự có nhiều lúc cảm thấy khá là rối và cảm thấy khá là kiểu hoang mang, kiểu không biết bây giờ phải nghe theo cái nào và không biết là phải làm theo cái nào. Rồi sau đó thì cũng đi tìm và cũng thấy một cái có vẻ gọi là chân lý, đấy là price action. Thì đó là gì? Là nhìn thấy cái biểu đồ trắng trơn rồi trông nó có vẻ đánh theo cái hành động giá rồi theo những cái nến thì trông nó có vẻ hợp lý hơn, chuyên nghiệp hơn. Thì cũng bắt đầu mày mò đi tìm những cái chỉ báo price action, nhưng cũng dùng một thời gian thì mình nhận thấy được một điều đấy là gì? Cái price action về sau nó sẽ mang cái tính cảm tính của mình hơn rất là nhiều, bởi vì chúng ta phải đọc cái thị trường, nhưng phải đọc được cái hành động giá. Và nhiều khi nó sẽ dựa vào cái cảm tính của mình. Ví dụ mình cảm nhận được là cái thị trường nó đang lên hay là đang xuống thì nó mang cảm tính của người trader nhiều hơn. Vậy thì xem những cái indicator đã nhiều rồi, xem cái price action cũng không phải ít, thì sau đó mình lại bắt đầu quay trở lại cái indicators và mình tiếp tục sử dụng cho đến thời điểm hiện tại. Và mình nhận thấy được một điều là có những cái chỉ báo nó đem lại cho chúng ta một cái thông tin nhất định, ví dụ nó chỉ xác định xu hướng. Có những cái chỉ báo chỉ giúp chúng ta xác định được cái động lượng của thị trường. Và đối với những người mới thì có vẻ những cái chỉ báo nó đang khá là ít cái thông tin. Vậy thì cái mục đích của mình làm cái video này là gì? Mình muốn chia sẻ cho mọi người những cái chỉ báo mà mình cảm thấy là đối với những người mới, mọi người có thể bắt đầu được từ những cái chỉ báo đó. Bởi vì những cái chỉ báo đó, một mình cái chỉ báo đó có thể đưa ra được cho chúng ta những cái gợi ý về thị trường nó tương đối là rõ rệt, và đến thời điểm hiện tại tất nhiên là nó vẫn còn đúng. Và hiển nhiên là gì? Là những cái chỉ báo mình đang dùng, mình muốn chia sẻ cho mọi người để mọi người bớt đi cái thời gian mọi người phải tự tìm hiểu và tự mày mò. Và chúng ta sẽ bắt đầu cái video của chúng ta ngay sau đây. Chỉ báo đầu tiên mà mình muốn đề cập đến với mọi người đó là VWAP. VWAP cung cấp cho chúng ta thông tin về trung bình của cặp tiền hoặc là hàng hóa trong ngày, bao gồm cả khối lượng và giá cả. Điều này giúp chúng ta có cái nhìn tổng quan hơn về cả xu hướng và về khối lượng giao dịch của loại hàng hóa đó. Nhìn trên biểu đồ, VWAP trông giống như một đường trung bình động MA vậy. Và đơn giản, nó chỉ là như thế thôi. Đường giá sẽ chỉ nằm trên hoặc là nằm dưới VWAP. Dựa vào đó mình có thể biết được hiện tại mức giá của cặp tiền hoặc hàng hóa đang quá cao hay là đang quá thấp. Bên cạnh đó, chúng ta có thể sử dụng VWAP để tìm kiếm những điểm vào lệnh hoặc là thoát lệnh thực sự là thông minh. Đồng thời chúng ta xác định được sự thay đổi trong xu hướng của thị trường, thường là nhanh hơn các cái đường trung bình chúng ta đang sử dụng. Vậy thì cụ thể chúng ta có thể sử dụng đường VWAP để tìm kiếm các tín hiệu vào buy và sell như thế nào? Điều đơn giản được thực hiện bằng cách so sánh mối liên hệ giữa VWAP và đường giá. Nếu đường giá nằm ở trên đường VWAP, đó sẽ là cơ hội để chúng ta đặt những lệnh buy. Và ngược lại, nếu đường giá nằm dưới đường VWAP, đó sẽ là một cơ hội để chúng ta vào lệnh sell. VWAP còn có thể được sử dụng để xác định xu hướng và sự thay đổi của giá cả. Nếu đường giá nằm ở trên VWAP, điều này có nghĩa là thị trường đang trong giai đoạn uptrend. Ngược lại, nếu đường giá nằm dưới VWAP thì thị trường khả năng đang trong xu hướng downtrend. Cái công cụ thứ hai mà mình muốn giới thiệu với mọi người đấy là mẫu hình nến Heiken Ashi. Nếu các bạn đã theo dõi Forex khá là lâu rồi thì các bạn cũng đã biết được Heiken Ashi là cái mô hình nến mình giới thiệu với mọi người từ trước đấy rất là nhiều, và cái tác dụng của nó ở trong thực tế khá là hiệu quả. Một biểu đồ nến Heiken Ashi giúp chúng ta lọc ra được các tín hiệu giá nhiễu, và kết quả là xu hướng, vùng tích lũy hay khu vực đó có khả năng điều chỉnh sẽ dễ dàng được phát hiện hơn. Tại sao lại như vậy? Vì trong biểu đồ nến Nhật, mỗi cây nến là độc lập và không hề có mối liên hệ gì với những cây nến trước hoặc là sau đó. Trong khi đó, mỗi cây nến trên biểu đồ Heiken Ashi được tính toán dựa trên thông số của những cây nến trước đó. Nên chúng ta có thể nói rằng các cây nến Heiken Ashi có thể được liên hệ với nhau rõ ràng hơn. Khi đọc biểu đồ nến Heiken Ashi, chúng ta cần lưu ý đến một số điều như sau. Kích thước, xu hướng tương đối và màu sắc của các cây nến.
Chúng có thể giúp cho bạn đưa ra được kết luận về xu hướng và động lượng của thị trường. Nếu các cây nến có thân xanh và không có râu dưới thì điều đó chứng tỏ là thị trường đang trong trạng thái là uptrend. Ngược lại, chúng ta sẽ công nhận thị trường đang trong xu hướng giảm khi chứng kiến một loạt các cây nến với thân đỏ và không có râu trên. Một cây nến doji với râu nến rõ ràng sẽ báo hiệu một khu vực đảo chiều tiềm năng và giá được xem là đang tích lũy khi xuất hiện 2 hoặc nhiều cây nến doji. Ngoài ra, với biểu đồ nến Heiken Ashi, cảm quan về giá được xác định bởi màu sắc và kích thước của thân nến và vị trí của râu nến. Những cây nến với thân nến lớn là dấu hiệu của xu hướng mạnh, trong khi những cây nến nhỏ hơn báo hiệu cho sự suy giảm về động lượng. MACD là một trong những chỉ báo xác định xu hướng và động lượng thị trường hiệu quả nhất mà mình đã từng sử dụng. MACD bao gồm 3 thành phần gồm 2 đường và một biểu đồ histogram. Đường MACD là đường nhanh hơn trong số 2 đường. Đường này sẽ phản ứng với sự thay đổi của giá nhanh hơn, nhạy hơn và sẽ di chuyển lên trên hoặc xuống dưới đường tín hiệu. Ngoài ra, chúng ta còn có biểu đồ histogram phản ánh sự khác nhau giữa đường MACD và đường tín hiệu. Khi sử dụng để giao dịch trong ngày, khía cạnh quan trọng nhất của chỉ báo MACD là tương tác giữa hai đường và vị trí tương đối của nó với đường 0. Khi đường MACD nằm trên đường 0 thì thị trường đang trong xu hướng tăng. Khi đường MACD nằm dưới đường 0 thì thị trường đang trong xu hướng giảm. Nếu đường MACD nằm ở trên đường tín hiệu, biểu đồ histogram sẽ mang giá trị dương và nằm trên đường 0, cho thấy đà tăng là một đà tăng mạnh. Ngược lại, nếu đường MACD nằm dưới đường tín hiệu, biểu đồ histogram sẽ mang giá trị âm và nằm dưới đường 0, cho thấy đà giảm mạnh. Khi các bạn giao dịch trong ngày, chỉ báo MACD chủ yếu được sử dụng với các điểm giao cắt và phân kỳ. Giao cắt MACD xảy ra khi đường MACD cắt đường tín hiệu. Nếu đường MACD cắt lên trên đường tín hiệu, đó sẽ là dấu hiệu cho chúng ta vào lệnh buy. Và ngược lại, nếu đường MACD cắt xuống dưới đường tín hiệu thì đó sẽ là dấu hiệu để chúng ta đặt lệnh sell. Ngoài ra, một trong những tác dụng của MACD là xác định phân kỳ. Khi đường giá tạo ra những đỉnh cao hơn trong khi MACD tạo ra những đỉnh thấp hơn, khả năng lớn giá sau đó sẽ giảm. Và ngược lại, giá sẽ tăng khi MACD tạo ra những đáy cao hơn và đường giá hình thành những đáy thấp hơn. Khách quan mà nói thì MACD theo đánh giá của mình đem lại khá là nhiều thông tin và đem lại khá là nhiều cơ hội cho chúng ta giao dịch. Và khi chúng ta là một người mới, chúng ta kết hợp với prediction thì thực sự nó sẽ đem lại một kết quả cho chúng ta không phải một kết quả quá là thất vọng, mà thậm chí là kết quả nó làm cho chúng ta phải kinh ngạc rất là nhiều. Và các bạn có thể thử cái bộ đôi này. Chỉ báo cuối cùng mà mình muốn nhắc đến đó là Bollinger Bands. Bollinger Band về cơ bản là những kênh giá được thiết lập trên biểu đồ để biểu thị cho sự biến động của giá. Kênh giá này bao gồm đường trung bình động MA20 ở giữa, cùng với đó là 2 dải band trên và dải band dưới. Với giao dịch trong ngày, Bollinger Band đích thực là một chỉ báo đa dụng bởi ngoài việc cho chúng ta biết được thông tin về độ biến động của thị trường thì nó còn cung cấp cho chúng ta thông tin về sự tiếp tục, sự đảo chiều của xu hướng, các giai đoạn tích lũy, các giai đoạn phá vỡ giá và các mốc chốt lời, các mốc cắt lỗ cho lệnh của chúng ta nữa. Cốt lõi của Bollinger Band là một chỉ báo xu hướng giúp xác định được độ biến động và động lượng của thị trường. Các dải band sẽ co lại khi biến động của thị trường thấp và mở rộng ra khi thị trường có biến động mạnh. Đây thực sự là một thông tin quan trọng khi giao dịch trong ngày. Ngoài ra, các dải band còn được xem là những vùng kháng cự và hỗ trợ động khi các trader nhìn chung sẽ bán khi giá chạm band trên và mua vào khi giá chạm band dưới. Và cái điều mình đặc biệt muốn lưu ý mọi người trong video này đó là gì? Cái chỉ báo tốt nhất chính là cái chỉ báo mà phù hợp nhất với mọi người. Không có nghĩa là một cái chỉ báo này phù hợp với người này thì sẽ là một cái chỉ báo tốt với người kia. Bất cứ cái chỉ báo nào các bạn sử dụng thì bạn hãy cho nó thời gian để nó có thể vận hành. Và sau mỗi một lần một cái trường hợp nó bị sai thì chúng ta hãy ngồi nhìn lại thị trường để chúng ta xem là khi chúng ta dùng thì nó có cái điều gì nó bị sai, và chúng ta backtest đủ thì nó sẽ đem lại cho chúng ta một cái hiểu biết rõ hơn về thị trường, một cái hiểu biết rõ hơn với chỉ báo đó. Và hơn hết nó sẽ giúp cho chúng ta có kết quả giao dịch nó sẽ tốt nhất. Và nên nhớ giúp mình cái điều đó, đừng bao giờ chúng ta bỏ cái chỉ báo đó trước khi chúng ta thực hiện đủ cái số lần chúng ta backtest thành công. Và cái điều thứ hai mà một lần nữa mình muốn nhắc với mọi người đó là gì? Khi chúng ta sử dụng nhiều chỉ báo thì chúng ta hãy đảm bảo rằng những cái chỉ báo chúng ta sử dụng là những cái chỉ báo nó bổ sung cho nhau. Ví dụ các bạn sử dụng những chỉ báo về xu hướng của thị trường thì các bạn có thể kết hợp với những cái chỉ báo về cái động lượng của thị trường để cho chúng ta thấy được cái sức mạnh của thị trường nó như thế nào. Còn hai nữa là gì? Khi các bạn sử dụng những cái chỉ báo về động lượng thì các bạn hãy sử dụng kèm với những cái chỉ báo đo được cái xu hướng là xu hướng tăng hay cái xu hướng giảm để chúng ta biết được là thị trường nó vận động như thế nào để chúng ta có được quyết định chúng ta làm một cái quyết định đúng. Và trên đây là những cái gì mình muốn chia sẻ với mọi người trong video ngày hôm nay. Những cái kiến thức nó không phải mới nhưng nó sẽ là một kiến thức không phải cũ đối với rất là nhiều người. Và rất là hy vọng những kiến thức này có thể giúp cho mọi người giao dịch tốt hơn ở trên thị trường và có những chiến lược giao dịch thực sự là nó phù hợp và nó đem lại hiệu quả cao nhất. Và cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.